800 năm trước, có một vương quốc đã biến mất hoàn toàn khỏi lịch sử. Không phải vì chiến tranh, không phải vì thiên tai, mà vì 20 vị vua đã ngồi lại với nhau và quyết định, thế giới sẽ quên nó đi mãi mãi. Hello hội săn spoiler, Dylan đây. Trong One Piece, có đúng một khoảng thời gian mà Oda chưa bao giờ kể thẳng ra, 100 năm, nằm giữa sự sụp đổ của một vương quốc cổ đại và sự ra đời của thế giới chính phủ. Người ta gọi nó là khoảng trống thế kỷ, Void Century. Không một cuốn sách sử nào nhắc tới nó, không một Genjen Mushi nào ghi lại. Chỉ còn sót lại những khối đá khắc chữ cổ, thứ mà chính phủ gọi là tà đạo và ra lệnh. Ai nghiên cứu chúng, người đó phải chết. Câu hỏi không phải là chuyện gì đã xảy ra. Câu hỏi là, tại sao một tổ chức quyền lực nhất thế giới lại sợ hãi 100 năm lịch sử đến mức phải xóa sổ nó? Mọi thứ bắt đầu từ Ohara. Nico Robin là người duy nhất sống sót sau vụ diệt chủng đảo học giả. Và lý do cô bị săn đuổi suốt 20 năm không phải vì cô nguy hiểm, mà vì cô có thể đọc được Poneglyph. Một đứa trẻ 8 tuổi, bị cả thế giới chính phủ treo giá vì khả năng đọc chữ. Điều đó tự nó đã là một lời thú nhận. Nếu quá khứ vô hại, không ai phải sợ người đọc được nó. Rồi đến vua chinh phục, Joy Boy. Cái tên xuất hiện lần đầu qua Roger, khi ông đứng trước Lautale và bật cười, nói rằng mình xin lỗi Joy Boy vì chưa thể hoàn thành lời hứa. Không ai biết lời hứa đó là gì, nhưng nó liên kết trực tiếp tới hai chi tiết: trái ác quỷ Hito no Mi, Modern Nika mà Luffy đang mang, và thanh kiếm nghi lễ mà Ohara từng cất giữ trước khi bị thiêu rụi. Ghép các mảnh lại, một vương quốc cổ đại sụp đổ, 20 vị vua liên minh lập nên chính phủ mới, một lời hứa dang dở của Joy Boy, và một trái ác quỷ mang hình dạng vị thần từng bị chôn vùi suốt 800 năm trong tay thế giới chính phủ trước khi rơi vào tay băng hải tặc trăm thú. Đây là chỗ mọi thứ trở nên đáng sợ. Nếu Nika, vị thần mặt trời trong truyền thuyết giải phóng nô lệ, thật ra chính là Joy Boy, hoặc là sức mạnh mà Joy Boy từng sở hữu, thì Void Century không chỉ là một cuộc chiến tranh giành quyền lực bình thường. Đó là một cuộc đàn áp có chủ đích nhằm vào những kẻ mang lại tự do. Và nếu đúng vậy, trái ác quỷ đó không biến mất suốt 800 năm một cách ngẫu nhiên. Nó bị giấu đi, bị kiểm soát, bị truyền tay qua nhiều thế lực để không ai có thể đánh thức vị thần giải phóng đó một lần nữa, cho tới khi nó vô tình lọt vào tay một cậu bé tên Luffy. Đó là lý do tại sao một trái ác quỷ tưởng như vô dụng suốt hàng thế kỷ, lại đột nhiên trở thành thứ khiến cả ngũ lão tinh phải im lặng khi nhắc tới. Cần nói rõ, phần này là ghép nối giả thuyết dựa trên các chi tiết canon, chưa phải điều Oda xác nhận chính thức. Về mặt lore đã xác nhận, canon, Void Century là khoảng thời gian 100 năm bị xóa khỏi lịch sử chính thức, được xác nhận qua lời của Robin và các Poneglyph. 20 vị vua sáng lập nên thế giới chính phủ sau khi một vương quốc trung tâm sụp đổ. Chi tiết này được hé lộ qua lời kể của Robin ở Water 7 và được mở rộng ở Ohara Flashback. Joy Boy được Roger nhắc tới trực tiếp tại Lautale và được nhắc lại nhiều lần liên quan tới trái ác quỷ của Luffy. Về phần giả thuyết, fan theory chưa xác nhận. Việc Nika Joy Boy hoặc Nika là sức mạnh do Joy Boy tạo ra vẫn đang là giả thuyết được cộng đồng và nhiều theorist ủng hộ mạnh, dựa trên cách Oda xây dựng song song hai nhân vật. Cơ chế trái ác quỷ được truyền lại qua nhiều thế kỷ trước khi tới tay Luffy vẫn chưa có xác nhận chính thức về đường đi cụ thể của nó. Điều khiến chi tiết này thú vị không nằm ở đáp án cuối cùng, mà ở cách Oda cài cắm nó. Ông không kể thẳng, ông để người đọc tự lắp ráp, đúng kiểu Forest Swain đặc trưng của One Piece. Nếu một lời hứa từ 800 năm trước thật sự đang được hoàn thành bởi một cậu bé mang ước mơ trở thành vua hải tặc, thì câu hỏi lớn nhất không phải là Joy Boy là ai. Câu hỏi là, điều gì đã xảy ra trong 100 năm đó, khiến cả một hệ thống quyền lực toàn cầu phải dựng lên để đảm bảo nó không bao giờ lặp lại. Nếu thấy video đáng xem thì tặng Dylan một like nhé, đó là động lực để mình đào sâu thêm mấy giả thuyết kiểu này. Cảm ơn anh em đã luôn đồng hành cùng kênh. Anh em nghĩ Oda đang giấu điều gì phía sau Void Century?